Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Rikedo. Trước khi bắt đầu bài học ngày hôm nay, mình xin phép anh em là hôm nay mình sẽ tập các kỹ thuật nhẹ nhàng thôi nha. Tại vì do quá trình mình tập luyện hơi nặng cho nên là dẫn đến là bị đau thần kinh liên xương, do đó là không thể vận động mạnh được. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn bài hay ăn Sandan, bài quyền số 3 cơ bản của karate. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một số lưu ý cần thiết trong quá trình các bạn tập luyện bài hay ăn Sandan. Lưu ý số 1, trong bài có các kỹ thuật tấn Kibadachi thì các bạn lưu ý để tránh sai thì các bạn phân biệt giữa Kibadachi và Shikodachi. Shikodachi chỉ sử dụng trong các bài Shitoryu. Riêng các bài hay ăn Sandan hoặc là một số bài kata khác thuộc Shotokan thì chúng ta sẽ sử dụng bằng tấn Kibadachi. Tấn Kibadachi là gì? Là hai cạnh bằng chân song song tạo thành một tấn giống như là tấn kỳ mã. Khi các bạn ngồi trên ngựa vậy đó, kỳ mã. Để tập luyện kỹ thuật này, các bạn lưu ý chân các bạn bước ra rộng bằng hai vai, sau đó hạ thấp đều xuống, mở gối ra, thẳng lưng của các bạn lên. Đây gọi là tấn Kibadachi. Lưu ý số 2, kỹ thuật đá tạc. Khi các bạn đá tạc, trong bài sẽ có đòn đá tạc vào. Giống như là khi người khác đưa tay hoặc là phóng tới, đòn tay các bạn tạc tay họ ra. Cẳng chân các bạn co lên, tạc quỹ đạo từ bên ngoài vào. Tạc từ bên ngoài vào, sau đó xuống kiba, thẳng lưng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi từng bước của bài học hay ăn Sandan. Bước số 1, hạ thấp trọng tâm của các bạn. Tay Yumbi, tư thế chuẩn bị. Sau đó hạ thấp trọng tâm, mắt các bạn đưa sang trái. Sau đó bước chân trái của các bạn sang thành Kokusudachi. Đồng thời tay các bạn đỡ lên, đỡ Uchiuke. Tiếp tục các bạn dồn trọng tâm của mình lên trước, chậm thôi nha các bạn. Dồn trọng tâm lên trước, kéo chân sau, bật lên, bam, bam. Thành 2 nhịp. Mình sẽ thực hiện chậm. 1 2 3. Đối với kỹ thuật này các bạn tập luyện bằng cách đứng tại chỗ và tay phải lên dưới. Thực hiện đỡ tay phải bên ngoài và tay Uchiuke đỡ phía bên trong, đỡ xuống ghia đăng barai. Đồng thời tay phải sẽ đỡ lên Uchiuke. Ngược lại. 1 2. Khi các bạn thực hiện kỹ thuật này, nắm đấm sẽ ngang vai. Đừng để bị sai, đưa lên trời. Hãy cố gắng thực hiện nó bằng cách đưa nắm đấm ngang vai, bật lên, bật xuống, bật lên, bật xuống, có nhịp điệu. Bước tiếp theo, các bạn hạ thấp trọng tâm, chuyển chân phải của bạn về sau, chuyển thành Migi Kokusudachi, đồng thời bật Uchiuke. Tay các bạn đưa vuông góc, vai hướng về trước, vuông góc tạo thành một góc vuông, nắm đấm ngang vai. Tương tự ở bước số 1, bước chân dồn trọng tâm lên, bước lên, bật. Tiếp tục, sau khi các bạn đỡ, các bạn chuyển mắt về hướng phía trước của các bạn, lắc mắt. Đồng thời tay các bạn đưa chuyển thành đỡ Moroteuke. Moroteuke. Trong bài số 2 chúng ta đã học kỹ thuật này. Nó chỉ là một kỹ thuật đỡ Uchiuke và có trợ lực ở đây, gọi là Moroteuke. Sau đó các bạn lưu ý chỗ này, khi bạn chuyển tấn lên thì nó ở đây là tấn Kokusudachi. Kokusudachi. Bước tiếp theo, các bạn lấy tay trái của các bạn đỡ đè, đồng thời tay sau các bạn rút về thủ ngăn hông. Sau đó các bạn tiến dồn trọng tâm về phía trước, đồng thời bước chân phải lên thành Migigen, đồng thời xỉa Nukiteuchi. Lưu ý đoạn này, khi các bạn chuyển trọng tâm, trong các bài học mình đều hướng dẫn các bạn lưu ý đừng để trọng tâm mình bị nhấp nhô. Hãy dồn trọng tâm về phía trước, tay hông, sau đó chuyển thành tấn gen, đỡ đè, xỉa Nukite. Sau khi các bạn đã xỉa Nukiteuchi, đoạn này sẽ hơi khó một tí, bằng cách các bạn lực tay của bạn lực úp lại. Sau đó các bạn chuyển về cuộn tròn sau lưng, đồng thời bật lên, đánh ngang ra. Tấn ở đây là Kibadachi. Mình sẽ thực hiện chậm đoạn này cho các bạn theo dõi. Bước 1, lực úp tay. Bước 2, cuộn sau lưng, tay để cuộn tròn lên, cuộn về vị trí hông. Sau đó các bạn đánh ngang ra, tấn Kibadachi. Bạn hãy nhớ rằng trong bài này chúng ta chỉ sử dụng duy nhất Kibadachi. Đừng nhầm lẫn giữa
Kibadachi và Shikodachi. Hãy cố gắng tạo thành Kibadachi như đầu clip mình đã lưu ý cho các bạn. Bước tiếp theo, các bạn bước chân phải của bạn lên, sau đó đấm Tekensuki và head kiai. Kiai, kiai. Sau khi các bạn head kiai, bước tiếp theo, hạ thấp trọng tâm của bạn, đồng thời xoay về hướng sau, hai chân trùng lại, tay các bạn đưa về hông, đồng thời đứng lên. Các bạn nhớ khi tay thu về hông, hai khấu tay sẽ ép vào hông, giống như khi các bạn đang chống nặng. Đưa tay về chống hai bên hông. Chúng ta sẽ thực hiện các kỹ thuật đá tạc bằng cách chân đầu tiên, chân phải tạc vào đồng thời rớt chân xuống thành Kibadachi. Hông các bạn ém cái vai xuống nhẹ một cái, sau đó vòng ngược lên đánh Uraken, sau đó thu tay về hông lại như vị trí ban đầu. Kỹ thuật đánh Uraken, lưu ý chúng ta sẽ vòng từ dưới lên và thực hiện tấn công bằng hai cái khấu tay này, gõ vào đối tượng, sau đó thu tay về nhanh, rút tay về hông, vòng lên, gõ, rút tay về hông. Tiếp tục bài học, sau khi các bạn bước lên đá tạc, đánh. Bước số 2 cũng tương tự, các bạn đưa chân này về trước, sau đó dồn trọng tâm chân trái lên, tạc xuống, gõ, rút về. Bước số 3 cũng tương tự, bước chân trái ra, tạc, đánh. Sau khi các bạn gõ lượt 3 xong, tay các bạn đưa lên, nắm đấm tay trên, tay dưới mở bàn tay, sau đó đỡ, vuốt, tay ngang hông, tay vuốt ngang, chuyển trọng tâm thành Hirigen, sau đó đấm Ozuki. Mình sẽ thực hiện chậm 3 bước kỹ thuật đá tạc kèm kỹ thuật đấm. 1, chân phải bước lên, tạc, đánh. 2, chân trái. 3, chân phải, sau đó đỡ vuốt, chuyển thành Hirigen, sau đó đấm. Sau khi chúng ta thực hiện kỹ thuật đấm xong, bây giờ lưu ý rút chân của các bạn, chân phải rút lên ngang với chân trái, sau đó xoay trọng tâm về sau, đồng thời đánh trỏ, nắm đấm này sang sau, ra sau, đấm. Tiếp tục các bạn lướt sang Kiai ở đây. Đây là đoạn cuối cùng của bài Heian Sandan. Mình sẽ thực hiện chậm ở hướng này cho các bạn. Kiai, sau đây mình sẽ thực hiện chậm bài Heian Sandan cho các bạn theo dõi. Heian Sandan. Kiai. Vừa rồi mình đã thực hiện xong các kỹ thuật của bài Heian Sandan. Hy vọng nó sẽ giúp đỡ được cho các bạn có thể tập luyện tại nhà một cách tốt nhất. Các bạn cũng thông cảm cho mình là mình đang bị đau, cho nên là những cái đoạn cần kỹ thuật lực mạnh mình không thể nào thực hiện cho các bạn được nhiều. Cho nên các bạn ráng theo dõi hết video này và ủng hộ cho mình nha.